Ai ngờ tới, người luôn ai em lặng nhất lại là người yêu cô ấy nhiều nhất. Hứa Khải được biết đến là người trầm tính, ít nói, kín đáo trong mọi mối quan hệ. Anh không dễ rung động, càng không dễ mở lòng, nhưng kể từ khi đóng chung với Đàm Tùng Vận, khán giả tinh ý đều nhận ra ánh mắt anh dành cho cô có gì đó khác, không phải chỉ là đồng nghiệp, không phải diễn xuất, không phải chemistry vì công việc, nó thật hơn, mềm hơn, ôn nhu hơn rất nhiều. Vậy tại sao Hứa Khải lại thích Đàm Tùng Vận? Câu trả lời không chỉ có một lý do mà là cả một hành trình dài của cảm xúc. Một, cái nhìn đầu tiên trên phim trường. Ngày đầu tiên gặp nhau, cô đến phim trường với nụ cười quen thuộc, nhẹ, mềm và trong veo. Cô chào từng thành viên đoàn phim, cúi nhẹ người cảm ơn người cầm máy, trợ lý ánh sáng, nhân viên hậu kỳ. Thái độ của cô khiến cả không gian trở nên ấm áp. Hứa Khải đứng phía xa nhìn và chỉ nghĩ cô ấy mềm như nắng sáng tháng 3, nhưng cũng rực như mặt trời. Anh bị thu hút mà không hiểu lý do. 2. Cô ấy lạc quan đến mức biến cả đoàn phim thành nhà. Lần đầu đóng cảnh khó, anh hơi căng thẳng, Tùng Vận lại vỗ nhẹ vai anh, không sao đâu, cứ làm theo cảm xúc của anh, em tin anh. Một câu nói đơn giản nhưng lại như một liều vitamin tinh thần. Dần dần, anh nhận ra cô ấy mang đến cảm giác an toàn, một thứ rất hiếm với người như anh. Lý do thứ hai, sự tử tế của cô ấy không